the South Vietnam Armed Forces and the family of the Vietnamese Red Beret, Gia Đình Mũ Đỏ. We express our deepest appreciation to Senator Webb, Colonel Castagnetti, and Ms. Attorney McFadden for their selfless work in bringing the remand here. Also, we would like to acknowledge several of the American Advisor Team 162 in the audience somewhere. Mr. Barry Shook, he's a red marker. Mr. William Block and Bruce Hoffman. American Advisor Team 162 have fought side by side with the Vietnamese Airborne Division in many, many bloody battles. They have shed plenty of the tear and blood during the Vietnam War. Thank you for your service. The airborne casket bearers, pallbearers, front and center. Thank you.
anh hùng mũ đỏ tên Đương. Tôi vẫn thấy đêm đêm một bóng dù sáng trên đồi máu, nghe trong đêm kêu gào từng tiếng súng pháo đêm màu, từng tiếng súng hay nhạc chiều hồn. Đưa anh đi, anh đi, anh không chết đâu anh, anh chỉ về với mẹ mong con. Anh vẫn sống thanh thản trong lòng muôn người biết yêu đời lính. Trong tim cô sinh viên hay buồn, thường nhắc nhớ những chiến công, chuyện nước mắt ướt sân trường đại học, chuyện anh riêng, anh riêng anh. Ôi đất mát trên đồi xanh, tình yêu khóc ngất bên cỏ tranh. Đâu cánh dù ôm gió đầy, cánh dù ôm kín anh. Trong những tiếng reo hò kia lẻ loi tiếng súng anh nhiệm màu, ôi tiếng súng sau cùng đó anh còn nghe tầm đạn đi không ơi. Anh không chết đâu anh chỉ vừa bỏ cuộc đêm qua. Sao cứ khóc anh bên ngọn nến vàng hát hiu niềm nhớ, trên khăn tang cô phụ còn lóng lánh dấu ai ân, giọt nước mắt nóng bây giờ và còn hằng đêm cho anh cho. Về đi ư? Trời ơi, sao người anh đầy máu và tay anh lạnh thế này? Anh ngồi đây để em băng bó vết thương cho anh nhé. Trời ơi, anh ơi. Ôi đất mát trên đồi xanh, tình yêu khóc ngất bên cỏ tranh. Đâu cánh dù ôm gió đầy, cánh dù ôm kín đời anh. Trong những tiếng reo hò kia lẻ loi tiếng súng anh nhiệm màu, ôi tiếng súng sau cùng đó anh còn nghe tầm đạn.
nằm xuống sau một lần đã đến đây, đã vui chơi trong cuộc đời này, đã bay cao trên vòm trời đây, rồi nằm xuống không bạn bè, không có ai, không có ai. Mùa mưa tới trong nghĩa trang này có loài chim thôi. Anh nằm xuống cho hận thù vào lãng quên, tiễn đưa nhau trong một ngày buồn, đất ôm anh đưa vào cội nguồn, rồi từ đó trong trời rộng đã vắng anh như cánh chim bò rừng, như trái tim bò tình nơi đây. Một lần nhìn anh đến những xót xa đành nói cùng hư không, bạn bè còn đó còn đây, anh nhớ không anh, vườn cỏ còn xanh, mặt trời còn lên khi bóng anh như cánh chim chìm xuống. Vùng trời nào đó anh đã bay qua, chỉ còn lại đây những dáng bao la, người tình rồi quên, bạn bè rồi xa. Ôi tháng năm những dấu chân người cũng vội mờ. Anh nằm xuống như một lần vào viễn du, đứa con xưa đã tìm về nhà, đất hoang vu khép lại hẹn hò, người thành phố một ngày đã nhắc tên những sớm mai lửa đạn, những máu xương chập trùng, xin cho một người vừa nằm xuống thấy bóng thiên đường cuối trời thênh. Nhắc tên những sớm mai lửa đạn, những máu xương chập trùng, xin cho một người vừa nằm xuống thấy bóng thiên đường cuối trời.